bay còn đất thờ khi đâu ôi giờ nhớ quá con thèm phải thay vô con ơi hai à con hai đây nhỉ ba na lục kinh luôn cái này luôn này nếu phải tới lại đây một cái năm đất thờ khi đâu này của bia chia cái tiền hàng ok bây giờ vô qua sạc vô bao để lụa xa đây tài bạn này ôi chị liên cái rau
mình bay nhé bay nhé đấy vậy khi chưa ui chẳng mấy nè mấy cái lực gấp đâu một bữa nào con ơi con cái gói của mình bắt cho lời ồn bay còn quá rồi nó cái chả biết ta cha ta chim ơi mình chặt lương luôn ơi